Chào các bạn, chào mừng các bạn đến với Learn to Knit. Thì trong video này mình sẽ trình bày một mẫu đan vặn thừng có thể được dùng trong đan áo len. Chúng ta cùng bắt đầu thôi. Thì mẫu vặn thừng mà chúng ta sắp đan có dạng gần giống như hình thoi. Thì đây là sơ đồ của mẫu đan. Thì để đan mẫu này thì chúng ta cần lấy 10 mũi và cứ mỗi 16 dòng đan chúng ta sẽ thu được một hình thoi. Thì để cho tiện theo dõi mình sẽ đánh số từ 1 tới 10 từ phải sang trái tương ứng với số mũi đan và đánh số từ 1 cho đến 16 từ dưới lên tương ứng với số dòng. Vị trí bắt đầu đan sẽ bắt đầu từ ô màu xanh. Những cái ô nào mà trống thì sẽ tương ứng với mũi đan lên, những cái ô nào đánh dấu ít thì tương ứng với mũi đan xuống, và những cái ô nào mà các bạn thấy cái dấu nghiêng trái hoặc nghiêng phải thì đó chính là nơi chúng ta sẽ đan vặn thừng. Thì các bạn lưu ý cái sơ đồ này chính là hình ảnh mặt phải của miếng đan. Trong trường hợp mà chúng ta đan ở mặt trái thì các bạn sẽ phải đảo giữa mũi đan xuống thành mũi đan lên và ngược lại. Ở dòng 1 và dòng 2 thì các mũi đan của chúng ta tương ứng là 3 mũi đan lên, 4 mũi đan xuống và cuối cùng là 3 mũi đan lên. Thì những cái mũi đan xuống của chúng ta ở đây nó sẽ tương ứng với cạnh của hình thoi. Thì ở đây mình đan hình thoi với cạnh có độ dày là 2 mũi đan. Thì chuyển sang dòng 3 thì chúng ta sẽ đan là 2 mũi đan lên. Sau đó đan vặn thừng ở vị trí số 3, số 4 và số 5. Thì ở đây chúng ta sẽ đổi vị trí số 3, mũi đan số 3 cho mũi đan số 4 và số 5. Làm như vậy thì chúng ta sẽ làm cho mũi 4 và mũi 5 nghiêng sang phải. Tiếp tục chúng ta sẽ đan vặn thừng ở mũi 6, mũi 7 và mũi 8. Chúng ta sẽ đổi mũi đan 6, 7 cho mũi đan 8. Như vậy thì mũi đan số 6 và số 7 của chúng ta nó sẽ nghiêng sang trái. Và cuối cùng là các bạn đan hai mũi đan lên. Thì ở dòng số 4 thì chúng ta chỉ cần là đan lần lượt 2 mũi đan lên, 2 mũi đan xuống, 2 mũi đan lên, 2 mũi đan xuống và cuối cùng là 2 mũi đan lên. Thì ở đây các bạn đã có thể thấy là những cái mũi đan xuống của chúng ta bây giờ nó đã dịch sang trái hoặc dịch sang phải một bước. Thì từ dòng 5 đến dòng 8 các bạn đan tương tự theo nguyên tắc ở dòng 3 và dòng 4. Chúng ta kết hợp một dòng đan vặn thừng và một dòng không để từ từ chuyển các mũi xuống của chúng ta ra gần biên của miếng đan. Ở dòng 9 và dòng 10 thì đơn giản các bạn chỉ cần đan 2 mũi xuống, 6 mũi lên và cuối cùng là 2 mũi xuống. Ở dòng số 11 thì chúng ta sẽ đan vặn thừng ở mũi 1, mũi 2 và mũi 3 để đổi vị trí mũi 1, mũi 2 cho mũi 3. Làm như vậy thì hai mũi đan xuống của chúng ta nó sẽ hướng vào trong. Tiếp đó chúng ta đan 4 mũi đan lên và sau đó đan vặn thừng ở mũi 8, mũi 9 và mũi 10. Làm như vậy chúng ta sẽ đổi vị trí giữa mũi 8 cho mũi 9 và mũi 10 để các mũi đan xuống của chúng ta cũng hướng vào trong. Sau đó thì đến dòng số 12 các bạn đan 1 mũi lên, 2 mũi xuống, 4 mũi lên, 2 mũi xuống và 1 mũi lên. Từ dòng 13 cho đến dòng 16 các bạn đan tương tự như dòng 1 và dòng 11 và dòng 12 để chuyển các mũi đan xuống của chúng ta vào chính giữa của miếng đan. Sau đó thì các bạn chỉ cần lặp lại từ dòng 1 đến dòng 16 để chúng ta có những cái họa tiết hình thoi chồng lên nhau ha. Bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu đan. Thì như đã nói thì mình sẽ cần 10 mũi. Thì ở đây mình đã lấy sẵn 10 mũi đan ha. Thì ở dòng đầu tiên mình sẽ đan là 3 mũi đan lên, sau đó là 4 mũi đan xuống và cuối cùng là 3 mũi đan lên. Thì sang dòng số 2 chúng ta đang ở mặt trái cho nên là mình sẽ đan là 3 mũi đan xuống, 4 mũi đan lên và sau đó là 3 mũi đan xuống.
Ở dòng 3 thì đầu tiên chúng ta sẽ đan 2 mũi đan lên. Ở mũi số 3, số 4 và số 5 chúng ta sẽ đan vặn thừng. Thì ở đây chúng ta sẽ dùng kim đan vặn thừng để lấy mũi số 3 ra. Thì chúng ta sẽ lấy mũi số 3 và đặt ở phía sau kim đan. Tiếp tục sau đó các bạn sẽ đan cho mình 2 mũi xuống. Và đưa mũi đan từ kim đan vặn thừng trở lại kim đan chính và các bạn đan một mũi lên. Và như vậy thì chúng ta đã thành công chuyển 2 mũi xuống nghiêng sang bên phải. Tiếp tục chúng ta đan vặn thừng cho mũi 6, mũi 7 và mũi 8. Thì các bạn dùng kim đan vặn thừng, chúng ta lấy ra mũi 6 và mũi 7 đặt ở phía trước của kim đan. Sau đó các bạn đan cho mình một mũi lên. Đưa 2 mũi đan trở lại kim đan chính và các bạn đan 2 mũi xuống. Cuối cùng thì các bạn đan 2 mũi lên để kết thúc dòng đan. Ở dòng thứ tư thì chúng ta sẽ đan ở mặt trái. Thì các bạn lần lượt đan là 2 mũi xuống. Sau đó là 2 mũi lên. Tiếp tục là 2 mũi xuống. Tiếp đến là 2 mũi lên. Và cuối cùng là 2 mũi xuống để kết thúc dòng đan. Ở dòng 5 các bạn đan một mũi đan lên. Sau đó đan vặn thừng để đổi chỗ vị trí mũi 2 cho mũi 3 và mũi 4. Các bạn dùng kim đan vặn thừng lấy mũi 2 ra đặt ở phía sau. Sau đó các bạn đan 2 mũi đan xuống. Đưa mũi đan từ kim đan vặn thừng trở lại kim đan chính. Các bạn đan một mũi đan lên. Sau đó các bạn đan tiếp tục 2 mũi đan lên. Sau đó chúng ta đổi mũi 7, 8 cho mũi 9. Thì các bạn dùng kim đan vặn thừng lấy mũi 7 và mũi 8 ra và đặt ở phía trước. Chúng ta đan một mũi lên. Sau đó đưa 2 mũi đan trở lại kim đan chính và các bạn đan 2 mũi xuống. Cuối cùng là đan một mũi lên để kết thúc dòng đan. Ở dòng 6 thì chúng ta sẽ đan là một mũi xuống. Sau đó là 2 mũi lên. Tiếp đến là 4 mũi xuống. 2 mũi lên. Và cuối cùng là một mũi xuống. Ở dòng 7 thì chúng ta sẽ đan vặn thừng ở mũi 1, 2 và 3. Chúng ta dùng kim đan vặn thừng lấy mũi 1 ra và đặt ở phía sau. Sau đó thì chúng ta sẽ đan 2 mũi đan xuống. Đưa mũi đan trở lại kim đan chính. Và các bạn đan cho mình một mũi đan lên. Tiếp theo đó thì chúng ta đan 4 mũi đan lên. Cuối cùng thì chúng ta sẽ đan vặn thừng cho mũi 8, mũi 9 và mũi 10. Chúng ta dùng kim đan vặn thừng lấy mũi 8 và mũi 9 ra, sau đó đan một mũi lên. Đưa 2 mũi đan trở lại kim đan chính và chúng ta đan 2 mũi xuống. Sang dòng 8 thì chúng ta đan 2 mũi đan lên, 6 mũi đan xuống và cuối cùng là 2 mũi đan lên. Như các bạn có thể thấy ở đây thì những cái mũi đan xuống của chúng ta bây giờ nó đã tạo thành hình chữ V nhờ cái việc đan vặn thừng. Sang dòng số 9 thì các bạn đan cho mình 2 mũi xuống, 6 mũi lên và cuối cùng là 2 mũi xuống.
Đối với dòng số 10 thì các bạn đan ngược lại dòng số 9 ha, chúng ta đan 2 mũi lên, 6 mũi xuống và 2 mũi lên. Từ dòng 11 trở đi thì chúng ta sẽ đan để các mũi đan xuống của chúng ta hướng vào trong. Ở đây mình dòng 11 chúng ta sẽ đan vặn thừng ở mũi 1, 2 và 3. Các bạn dùng kim đan vặn thừng lấy ra 2 mũi đan đầu tiên và đặt ở phía trước. Lưu ý là nếu làm mũi xuống thì chúng ta luôn đặt ở phía trước. Sau đó thì đan một mũi lên, đưa 2 mũi đan trở lại kim đan chính và đan 2 mũi xuống. Tiếp tục đan 4 mũi lên. Sau đó chúng ta đan vặn thừng ở mũi 8, mũi 9 và mũi 10 để đưa 2 mũi 9 và 10 hướng vào trong. Chúng ta dùng kim đan vặn thừng lấy mũi số 8 ra và đặt ở phía sau. Sau đó đan 2 mũi xuống, đưa mũi đan trở lại kim đan chính và đan một mũi lên. Ở dòng số 12 thì các bạn đan một mũi xuống, 2 mũi lên, 4 mũi xuống, 2 mũi lên và 1 mũi xuống. Từ dòng 13 đến dòng số 16 các bạn đang tương tự dòng 11 và 12. Chúng ta kết hợp đan vặn thừng ở những mũi đan xuống để di chuyển chúng vào trên giữa của miếng đan. Và đây là kết quả sau khi chúng ta đan đủ 16 dòng. Bằng cách lặp lại từ dòng 1 cho đến dòng số 16, các bạn sẽ được hình thoi tiếp theo. Và cứ như vậy, chúng ta sẽ được một dãy các hình thoi chồng lên nhau. Mình chúc các bạn đan thành công và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.